Sáng ngày 5 tháng 12, Hội Cựu Chiến binh, Hội nạn nhân chất độc da cam huyện Con Cuông tổng kết công tác hội năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024. Tham dự hội nghị, về phía tỉnh có Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Hội, Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Hội, Chủ tịch Hội Cựu Chiến binh tỉnh Nghệ An. Về phía huyện Con Cuông có đồng chí Lô Văn Thao, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân huyện. Năm 2023, Hội Cựu Chiến binh huyện đã nỗ lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ trọng tâm của hội và tiêu chí của phong trào thi đua Cựu Chiến binh gương mẫu. Các cấp hội đã hoàn thành tốt nhiệm vụ tham gia xây dựng bảo vệ Đảng, Nhà nước, bảo vệ nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững ổn định chính trị ở cơ sở, phát huy tốt bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ, đẩy mạnh phong trào thi đua cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo, làm kinh tế giỏi. Trong đó đã huy động nguồn lực, phát huy mọi tiềm năng để nâng cao năng lực làm kinh tế, phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện cho hội viên Hội Cựu Chiến binh vay với dư nợ đến hơn 100 tỷ đồng. Đối với Hội nạn nhân chất độc da cam huyện đã phát huy vai trò tổ chức hội đặc thù. Trong năm, các cấp hội đã tuyên truyền vận động hội viên đoàn kết tích cực tham gia các phong trào của địa phương, đồng thời phối hợp với các tổ chức ban ngành vận động các nguồn lực chăm sóc giúp đỡ nạn nhân. Năm 2024, Hội Cựu Chiến binh cũng như Hội nạn nhân chất độc da cam huyện tiếp tục phát huy bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ với truyền thống trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới. Đoàn kết thực hiện hiệu quả 10 nhiệm vụ trọng tâm, đẩy mạnh phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu gắn với phong trào thi đua yêu nước, nêu cao ý chí tự lực tự cường, vươn lên thoát nghèo, giúp nhau làm kinh tế giỏi, làm giàu hợp pháp. Tại hội nghị có một tập thể và 2 cá nhân đạt thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua năm 2023, vinh dự nhận bằng khen của Hội Cựu Chiến binh tỉnh. 13 tập thể và 16 cá nhân được nhận giấy khen của Hội Cựu Chiến binh huyện. Bên cạnh đó, Hội nạn nhân chất độc da cam cũng trao kỷ niệm chương của Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam cho 3 cá nhân, trao tặng giấy khen của hội cho 3 tập thể và 5 cá nhân.